Hôm qua là một ngày rất lạ vì thời tiết thay đổi liên tục. Buổi sáng, tôi dậy sớm và mở cửa sổ. Trời nắng đẹp, có mây trắng, gió nhẹ và không khí ấm áp. Tôi cảm thấy rất vui và có nhiều năng lượng. Tôi quyết định ra ngoài chạy bộ trong công viên. Trên đường, tôi thấy nhiều người đi dạo. Trẻ con cười đùa và mọi người đều có vẻ hạnh phúc vì thời tiết dễ chịu. Sau khi chạy xong, tôi mua một ly cà phê rồi ngồi nghỉ ở ghế đá. Nhưng chỉ một lát sau, trời bắt đầu thay đổi. Mây đen kéo đến, gió mạnh hơn và tôi nghe tiếng sấm xa xa. Tôi vội chạy đến quán cà phê gần đó. Trời mưa rất to, gió thổi mạnh và có sấm chớp sáng cả bầu trời. Tôi ngồi trong quán cà phê, nhìn ra ngoài thấy người đi đường che ô, áo mưa bay trong gió. Và tôi nghĩ, thời tiết thật là khó đoán. Khoảng 1 tiếng sau, mưa tạnh, bầu trời trong lại, không khí mát mẻ và có chút sương mù nhẹ. Tôi quyết định đi bộ về nhà. Vừa đi, vừa ngắm cảnh. Những chiếc lá ướt dưới chân, mùi đất sau cơn mưa thật dễ chịu. Buổi tối, trời trở lạnh. Tôi đóng cửa sổ, mặc áo ấm và pha một tách trà nóng. Tôi ngồi bên cửa sổ, nhìn ra đường, thấy ánh đèn phản chiếu trên mặt đường ướt. Ngày hôm qua, giúp tôi hiểu rằng mỗi kiểu thời tiết đều có vẻ đẹp riêng. Trời nắng giúp tôi cảm thấy vui. Trời mưa làm tôi cảm thấy yên tĩnh. Trời lạnh khiến tôi muốn ở gần những người tôi yêu quý. Tôi nghĩ nếu chúng ta biết tận hưởng mọi loại thời tiết thì ngày nào cũng có thể trở nên đặc biệt và đáng nhớ. Hello everyone, thank you for listening to their slow Vietnamese stories. To listen more, please download the app Phở Speak. For more interesting stories and more listening exercises, which are super useful for your learning journey. Let's see you there. Phở Speak.